Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập trước, biết bản thân không lấy được Thâm Hải Lam Tâm, nên tên võ giả kia liền bắt Lăng Thanh Thù mang về, và trước khi đi hắn vẫn không quên để lại lời nhắn, đó là nếu muốn mạng của nha đầu này thì mang Thâm Hải Lam Tâm đến Hải Ma Tông để trao đổi. Vì không biết bay, thế nên Từ Dương liền đưa ra điều kiện là sẽ nướng thật nhiều món ngon cho Hoàng Thiên ăn, cùng với đảm bảo chắc chắn có thể cứu được vợ của Triệu Bằng, để nhờ hai người này đuổi theo trước, còn bản thân hắn thì lấy ra linh thuyền chậm rãi bám theo sau. Về phía hai người kia, nghe xong điều kiện hấp dẫn như thế thì không chút do dự mà đuổi theo ngay, và không lâu sau thì hai người cũng đuổi đến được sào huyệt của Hải Ma Tông. Thế nhưng ngay khi vừa tiến vào tông môn này thì hai người đã bị hơn chục tên Động Thiên Kỳ bao vây lại rồi. Triệu Bằng thấy vậy thì có chút hoảng sợ, quay sang Hoàng Thiên nhỏ giọng hỏi, chúng ta phải làm sao bây giờ? Hít sâu một hơi đè nén lại cảm xúc trong lòng, Hoàng Thiên lớn giọng nói, sợ cái gì chứ, đến một tên ta giết một tên. Mặc dù nghe Hoàng Thiên nói vậy, nhưng trong lòng Triệu Bằng vẫn có chút bất an, dù gì tu vi của Hoàng Thiên cũng là nguyên thần cảnh, thế nên đối phó với mấy tên này sẽ dễ dàng rồi, nhưng hắn thì lại khác, tu vi của hắn cũng chỉ là động thiên mà thôi, nhiều cao thủ vây công thế này thì làm sao mà hắn sống được. Với lại hắn chết cũng không sao, nhưng sau khi hắn chết đi thì ai sẽ chăm sóc cho vợ hắn đây? Nghĩ đến đây, trong đầu Triệu Bằng liền hiện lên suy nghĩ, chẳng lẽ mục đích của Từ Dương là muốn hai người bọn hắn tiến lên dò đường, sau khi phát hiện ở đây có nhiều cao thủ như vậy thì đã cầm Thâm Hải Lam Tâm bỏ chạy rồi. Trong khi Triệu Bằng còn đang chìm đắm trong suy nghĩ này, thì thanh âm của tông chủ Hải Ma Tông Dạ Lăng Huyết liền vang lên nói, Thâm Hải Lam Tâm trong tay người nào, mau giao ra đây, ta có thể để cho các ngươi được chết toàn thây. Triệu Bằng nghe vậy thì không chút do dự lên tiếng nói luôn, Thâm Hải Lam Tâm không có trong tay chúng ta, nó ở trong tay Từ Dương, hắn bảo chúng ta đi trước dò đường, hiện tại phát hiện ở đây có nhiều cao thủ như này chỉ sợ đã chạy rồi, nếu các ngươi tha chúng ta một mạng, ta sẽ dẫn các ngươi đi tìm hắn. Nghe được lời này, Hoàng Thiên ở bên cạnh thấp giọng nói, Triệu Bằng huynh đệ, ta tin tưởng Từ Dương tiểu hữu là người chính trực, không phải như ngươi nghĩ đâu. Mà lúc này ở một bên, bị xích sắt treo lơ lửng trên quảng trường Hải Ma Tông, Lăng Thanh Thù cố gắng dùng sức lắc đầu, như muốn nói cho hắn biết là lão tổ tuyệt đối sẽ không vứt bỏ nàng, để cho Triệu Bằng tỉnh táo lại. Thế nhưng đáng tiếc, lúc này Triệu Bằng cũng không có chú ý đến nàng, hắn liền xoay người dẫn đám võ giả của Hải Ma Tông kia đi tìm Từ Dương. Đúng lúc đó, ở cuối chân trời, đột nhiên xuất hiện một chiếc linh thuyền, chỉ trong chớp mắt, chiếc linh thuyền này đã xuất hiện trong sự ngỡ ngàng của mọi người ở đây rồi. Nhìn thấy người đến là Từ Dương, làm Triệu Bằng tức khắc sững người, nhất thời hắn không biết phải nói gì. Về phía Dạ Lăng Huyết, biết người đến chính là Từ Dương mà tên Triệu Bằng kia vừa nói, thế nhưng tu vi của tên này chỉ là luyện khí kỳ mà thôi, làm cho hắn nghi hoặc, quay sang tên võ giả gần đó trầm giọng hỏi, ngươi là đồ đần sao, Thâm Hải Lam Tâm tại sao lại để hắn lấy được? Trên mặt hiện lên vẻ bất đắc dĩ, tên võ giả Động Thiên Kỳ kia liền chỉ tay về phía Hoàng Thiên nói, chúng ta không phải thua trong tay hắn, mà là trong tay lão đầu kia. Lúc này, đứng trên linh thuyền, Từ Dương cũng không có nghe mấy tên này lải nhải, ánh mắt hắn đảo xung quanh đây một vòng, khi thấy Lăng Thanh Thù bị xích sắt chói chặt chân tay, treo lơ lửng giữa hai cây cột đá trên quảng trường, lập tức làm hắn lên cơn giận dữ. Trường kiếm xuất hiện trong tay, Từ Dương liền hướng tên võ giả khi trước bắt Lăng Thanh Thù cách không chém tới, chỉ thấy một đạo kiếm mang trong nháy mắt bạo bắn ra, trong chớp mắt đã đem tên kia trấn cho nổ nát rồi. Một màn phát sinh đột ngột như này làm cho Dạ Lăng Huyết có chút kinh hãi, lúc này hắn cũng nhận ra, tu vi của Từ Dương chắc chắn không phải là luyện khí kỳ, lập tức liền lớn tiếng quát, tất cả các ngươi xông hết lên giết chết ba tên này cho ta. Lời này vừa nói ra, đám võ giả Hải Ma Tông lập tức xông lên ngay. Không đợi cho Từ Dương xuất thủ, thì Hoàng Thiên và Triệu Bằng đã lao đến đám võ giả này phát động công kích rồi. Trong nhất thời, đại chiến liền diễn ra rất kịch liệt. Vì tu vi cao hơn đám võ giả này, thế nên trong nháy mắt Hoàng Thiên đã xử lý xong được 5-6 tên. Còn về phía Triệu Bằng, mặc dù tu vi cùng với mấy tên kia chỉ sàn sàn như nhau, thế nhưng công kích sóng âm của hắn lại đem đến hiệu quả rất cao. Chỉ thấy hắn đưa thanh sáo trong tay lên miệng thổi, thì mấy tên võ giả của Hải Ma Tông ở xung quanh đều ôm chặt đầu kêu gào thống khổ. Chớp lấy cơ hội đó, Hoàng Thiên ở một bên liền lao lên giải quyết mấy tên này luôn. Thời gian mấy cái hô hấp qua đi, dưới phối hợp của hai người này thì đám võ giả của Hải Ma Tông đã bị diệt sạch, lúc này chỉ còn dư lại một mình tông chủ Dạ Lăng Huyết mà thôi. Nhìn tên tông chủ trước mặt, làm Từ Dương có cảm giác vô cùng quen thuộc, sau một hồi như nhớ ra điều gì, khóe miệng Từ Dương hiện lên nụ cười hài hước, lên tiếng nói, không ngờ tới 2 vạn năm rồi ngươi vẫn không có chết, nếu ta đoán không sai thì huyết thần quyết của ngươi chắc đã luyện thành rồi chứ. Nghe được lời này, Dạ Lăng Huyết liền bị dọa cho hoảng sợ, thanh âm tràn đầy run rẩy lắp bắp nói, ngươi là Từ Dương. Cái tên này vừa được nói ra, thì trong lòng hắn liền dâng lên một cảm giác sợ hãi, bởi vì trong tâm trí hắn thì Từ Dương chính là một tên ác ma, so với hắn thì còn kinh khủng hơn trăm vạn lần. Nghĩ đến đây, Dạ Lăng Huyết liền biết, hôm nay chính là ngày tàn của mình, ở trước mặt Từ Dương ngay cả cơ hội để chạy trốn hắn cũng không có. Cười khổ một tiếng, Dạ Lăng Huyết gian nan mở miệng hỏi, tiền bối, ta biết hôm nay chắc chắn phải chết, thế nhưng trước khi chết, ta muốn biết tu vi của tiền bối là gì được không?
Tu vi của ta chỉ là luyện khí kỳ mà thôi, điều này ngươi đã sớm biết rồi còn gì. Lời nói vừa dứt, Từ Dương liền vung tay lên chém ra một kiếm. Theo đạo kiếm mang kia đánh tới, thanh âm lạnh như băng của Từ Dương lại vang lên, 2.000 năm trước ta tín nhiệm ngươi như thế, không nghĩ tới ngươi lại phản bội ta, khi trước ta đã tha cho ngươi một mạng rồi, nhưng hôm nay ngươi lại chọc giận ta, vậy thì cũng không cần phải sống tiếp nữa. Thanh âm vừa rơi xuống, thì đạo kiếm mang kia cũng chém trúng người Dạ Lăng Huyết, tức khắc trấn cho thân thể hắn nổ tung. Xử lý xong đám võ giả của Hải Ma Tông, Từ Dương liền đem Lăng Thanh Thù thả xuống, sau đó thì đến thương khố của tông môn này vơ vét sạch sẽ. Xong xuôi mọi việc, lúc này hắn mới lên đường đi đến Đông Sơn Thành để cứu vợ của Triệu Bằng. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo nhé.